Khi mà chúng ta đọc thông tin về việc những sát thủ người Samoa bị bắt giữ thì mình rất tò mò về việc Samoa là nước nào. Có phải người Samoa nào cũng đô con, cũng có dòng máu chiến binh hay cũng mạnh mẽ về mặt thể chất như vậy không? Rất nhiều điều thú vị đã hiện ra và thậm chí trên thế giới còn có 2 Samoa. Và Samoa chúng ta đang nhắc đến thực sự nổi tiếng với những người mạnh mẽ về mặt thể chất, những người giỏi ở trong những cuộc cạnh tranh 1-1. Samoa có tên gọi chính thức là quốc gia độc lập Samoa, là một quốc đảo nằm ở châu Đại Dương, cụ thể là ở phần phía nam của Thái Bình Dương. Nước này thì gồm có 2 đảo chính là đảo Savai và đảo Upolu, gồm một số đảo nhỏ hơn nữa và một số đảo tiếp tục nhỏ nữa và không có người sinh sống. Đất nước Samoa này thì nằm ở phía nam của đường xích đạo và khoảng cách gần như là giữa đảo Hawaii và đất nước New Zealand. Tổng diện tích đất liền chỉ là 2.842 km vuông, tức là nhỏ hơn rất nhiều tỉnh thành của Việt Nam. Samoa nghĩa là gì? Samoa có nghĩa đen là trung tâm linh thiêng. Sự tiếp xúc với người châu Âu của Samoa bắt đầu vào khoảng thế kỷ thứ 18, khi mà một người Hà Lan là người không phải người cư dân bản địa đầu tiên được biết đến là đã nhìn thấy quần đảo Samoa. Sau đó thì các chuyến tàu buôn đã ghé qua khu vực này, đặc biệt là những chuyến tàu săn cá voi nữa. Samoa có diện tích nhỏ như vậy thì dân số có đông không? Dân số của đất nước Samoa này vào khoảng trên dưới 200.000 người và khoảng 3/4 dân số sống trên đảo chính, đó là đảo Upolu. Nước này thì có 2 ngôn ngữ chính thức, đó là tiếng Anh và tiếng Samoa. Ở trên bản đồ thế giới thì bạn sẽ nhìn thấy 2 nơi cùng được gọi là Samoa, đó là Samoa mà chúng ta đang nói đến và Samoa thuộc Mỹ. Vậy tại sao lại có điều này, giống và khác nhau như thế nào? Samoa và Samoa thuộc Mỹ thực ra vốn vẫn cùng là một dân tộc trong quá khứ, cùng ngôn ngữ, cùng văn hóa và từng gần như là một vùng đất thống nhất. Người dân hai bên đều nói tiếng Samoa, có văn hóa bản địa rất giống nhau, cùng có những truyền thống như là hình xăm, múa chiến binh, coi trọng gia đình và có hệ thống tù trưởng. Nhiều gia đình đến giờ vẫn có họ hàng sống cả ở hai bên đảo nên có cảm giác cùng một nhà vẫn là rất rõ. Nhưng cuối thế kỷ 19, những cường quốc như là Mỹ, Đức và Anh đã tranh giành ảnh hưởng ở Thái Bình Dương. Kết quả là quần đảo Samoa bị chia làm đôi vào năm 1899. Phần phía Tây sau này trở thành đất nước Samoa độc lập mà chúng ta đang nói đến, còn phần phía Đông trở thành Samoa thuộc Mỹ. Điểm khác biệt lớn nhất hiện nay nằm ở chính trị và kinh tế. Samoa là quốc gia độc lập, có chính phủ, thủ tướng và có ghế tại Liên Hợp Quốc, nhưng kinh tế khá nhỏ, chủ yếu dựa vào du lịch, nông nghiệp và đặc biệt là nguồn kiều hối, tức là tiền của người ở nước ngoài gửi về. Trong khi đó Samoa thuộc Mỹ là lãnh thổ của nước Mỹ, dùng đồng đô la Mỹ, được Mỹ bảo vệ quân sự và có mức sống hiện đại hơn đáng kể. Người dân Samoa thuộc Mỹ cũng dễ sang đất liền Mỹ để học tập và làm việc hơn. Văn hóa hai bên cũng bắt đầu có những khác biệt theo thời gian. Samoa giữ độc lập thì giữ chất Nam đảo truyền thống rõ ràng hơn, cuộc sống làng xã và phong tục cổ vẫn còn. Còn Samoa thuộc Mỹ thì chịu ảnh hưởng của Mỹ khá rõ, tiếng Anh phổ biến, đồ ăn nhanh kiểu Mỹ nhiều hơn, bóng bầu dục kiểu Mỹ cực kỳ nổi tiếng. Điều thú vị nhất là hai vùng Samoa ở rất gần nhau nhưng đôi lúc lại lệch gần một ngày. Sau khi Samoa đổi múi giờ vào năm 2011 để thuận tiện làm ăn với Úc và New Zealand, thì Samoa đi sang phía bên kia của đường đổi ngày quốc tế, còn Samoa thuộc Mỹ vẫn theo múi giờ của Mỹ. Thành ra có lúc bên này đã là thứ hai nhưng bên kia vẫn còn là chủ nhật, khiến nhiều người đùa rằng chỉ cần bay giữa hai Samoa là có thể du hành thời gian được. Vậy thì người Samoa có phải ai cũng là chiến binh và ai cũng đô con lực lưỡng như mấy cái tay bị bắt giam hay không? Nói thật là Samoa không nổi tiếng với những võ công bí truyền kiểu như Kung Fu của Trung Quốc, Karate của Nhật Bản, Taekwondo của Hàn Quốc hay là Vô Vi Nam của Việt Nam. Nhưng lại cực kỳ nổi tiếng về văn hóa chiến binh và sức mạnh thể chất. Người Samoa thì thuộc nhóm Nam đảo. Đây là những dân tộc từng vượt hàng ngàn cây số trên Thái Bình Dương bằng thuyền gỗ từ hàng trăm năm trước. Cuộc sống ở đảo rồi là chiến tranh bộ tộc rồi là cái việc phải lao động nặng nhọc khiến họ phát triển hình ảnh rất đặc trưng. Họ rất là to lớn, cơ bắp và cực kỳ lì đòn. Ngày xưa thì các bộ tộc Samoa thường chiến đấu bằng giáo, gậy và đánh cận chiến. Văn hóa chiến binh ăn sâu tới mức nhiều thứ ngày nay vẫn còn những dấu vết rõ rệt. Ví dụ nổi tiếng là hình xăm của người Samoa. Đây không chỉ đơn giản là xăm cho đẹp mà giống như một bài kiểm tra chịu đau để chứng minh sự trưởng thành của người đàn ông Samoa. Quá trình xăm truyền thống cực kỳ đau, kéo dài nhiều ngày và ai chịu được mới được xem là chiến binh thực thụ. Ngoài ra, Samoa còn nổi tiếng với Siva Afi. Siva Afi là tiếng địa phương, dịch ra có nghĩa là điệu múa đao lửa cực kỳ nổi tiếng ở đây. Ban đầu nó có liên hệ với kỹ năng xoay vũ khí và biểu diễn của các chiến binh, sau này thì trở thành màn trình diễn văn hóa đặc trưng của Samoa. Nhìn người Samoa múa lửa ban đêm rất giống cảnh ở trong phim sử thi.
cơ bắp, hình xăm, lửa quay vòng và tiếng hô chiến trận vang lên giữa đảo của Thái Bình Dương. Điều đáng chú ý nhất là dân số chỉ hơn 200.000 người, có khi còn chưa được 200.000 người. Samoa lại sản sinh ra nhiều vận động viên đối kháng và thể thao va chạm mạnh. Trong WWE, cái môn đấu vật biểu diễn, trong UFC hay là rugby thế giới, người Samoa xuất hiện khá nhiều. Ví dụ như là Ray Johnson có gốc Samoa, còn gia đình đô vật Anoa'i gần như là đế chế chiến binh của WWE. Ngoài ra thì võ tổng hợp MMA cũng có các võ sĩ Samoa nổi tiếng, ví dụ như là Mark Hunt. Họ mạnh về sức bền, độ lì và tinh thần chiến đấu hơn là kỹ thuật võ học cầu kỳ. Có người còn nói đùa rằng ở Samoa chỉ cần bước vào buổi tụ họp gia đình là đã thấy nguyên dàn WWE ngồi cùng ăn thịt nướng với nhau. Sau đây là một số sự thật thú vị về Samoa. Sự thật thú vị đầu tiên, người Samoa sống ở nước ngoài còn đông hơn ở trong nước. Điều rất đặc biệt là số người Samoa sống ở nước ngoài hiện nay nhiều hơn dân số đang sống trên chính hòn đảo này. Người Samoa di chuyển rất đông sang Mỹ, Úc và New Zealand. Chính cộng đồng di cư này đã giúp văn hóa Samoa lan rộng toàn cầu, từ rugby cho đến các môn thể thao đối kháng nữa, các môn võ. Dấu ấn Samoa xuất hiện ở nhiều nơi, dù đây chỉ là một quốc đảo nhỏ giữa đại dương, và cũng xuất hiện ở Việt Nam, mặc dù không mang ý nghĩa tích cực. Sự thật thú vị thứ hai, Samoa từng xáo sổ cả một ngày khỏi lịch. Đây là một trong số rất ít quốc gia trên thế giới từng biến mất cả một ngày trên lịch. Năm 2011, quốc đảo này quyết định đổi sang phía bên kia đường đổi ngày quốc tế để thuận tiện giao thương với Úc và New Zealand. Chuyện này đã nói rồi nhưng bây giờ nói chi tiết hơn, bởi vì đây là hai đối tác kinh tế lớn nhất của họ. Kết quả là người dân Samoa đi ngủ vào tối ngày 29 tháng 12 năm 2011 và thức dậy đã là ngày 31 tháng 12 của năm 2011. Ngày 30 tháng 12 năm 2011 hoàn toàn không tồn tại ở Samoa. Trước khi đổi múi giờ, Samoa nổi tiếng là một trong những nơi cuối cùng trên trái đất nhìn thấy mặt trời lặn mỗi ngày. Điều này giúp quốc đảo nhỏ bé giữa Thái Bình Dương từng được quảng bá rất mạnh về du lịch với hình ảnh nơi cuối cùng kết thúc một ngày. Nhiều du khách thích cảm giác đứng trên đảo nhìn hoàng hôn và nghĩ rằng mình đang ở một trong những nơi cuối cùng bước sang ngày mới. Sau khi đổi múi giờ, danh hiệu này gần như đã chuyển sang nơi khác. Sự thật thú vị thứ ba, từ tattoo bắt nguồn từ tiếng Samoa. Nhiều người không biết rằng từ tattoo trong tiếng Anh thực chất bắt nguồn từ tatau của người Samoa. Với người Samoa, hình xăm không chỉ làm đẹp mà còn là biểu tượng của danh dự, sự trưởng thành và tinh thần chiến binh. Xăm truyền thống của Samoa rất đau vì ngày xưa dụng cụ thủ công làm từ xương, răng hoặc gai nhọn để đóng mực vào da. Một hình xăm lớn có thể mất nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần mới làm xong được. Đàn ông Samoa nào mà chịu được quá trình này thường được xem là người đã trưởng thành và đủ bản lĩnh trong cộng đồng. Sự thật thú vị thứ tư, nhiều ngôi làng hiện nay vẫn đóng cửa để cầu nguyện. Văn hóa Samoa đến giờ vẫn cực kỳ truyền thống. Ở nhiều ngôi làng, người ta vẫn duy trì một khoảng thời gian cầu nguyện vào buổi chiều. Khi đó đường làng gần như đóng lại để mọi người tập trung cầu nguyện cùng nhau. Xe cộ, khách du lịch hay người ngoài đều phải tôn trọng quy tắc này. Điều đó cho thấy dù thế giới hiện đại thay đổi rất nhanh, Samoa vẫn giữ được nhịp sống cộng đồng và tinh thần tín ngưỡng rất mạnh, đặc biệt là ảnh hưởng của Kitô giáo. Kế tiếp, Chủ nhật ở Samoa yên tĩnh. Ở Samoa, Chủ nhật là ngày nghỉ đúng nghĩa. Rất nhiều cửa hàng, bãi biển thuộc làng xã địa phương và hoạt động giải trí đều phải đóng cửa. Không khí yên tĩnh đến mức nhiều du khách đến đây lần đầu bị sốc vì chẳng biết đi đâu và mua gì. Nguyên nhân là Kitô giáo ảnh hưởng rất mạnh đến đời sống của Samoa. Chủ nhật được xem là ngày dành cho nhà thờ, gia đình và nghỉ ngơi. Đây là một nhịp sống rất hiếm còn tồn tại trong thời đại mà nhiều thành phố lớn trên thế giới đã hoạt động 24/7. Sự thật thú vị thứ 6, Apia là thành phố duy nhất của Samoa. Cả đất nước chỉ có một thành phố thôi. Với dân số chỉ khoảng 200.000 người, phần lớn người Samoa vẫn mang cảm giác của những làng đảo nhiệt đới hơn là một quốc gia đô thị hiện đại. Apia vừa là trung tâm kinh tế chính trị, vừa là cửa ngõ du lịch lớn nhất của đất nước. Nhưng ngay cả tại đây, nhịp sống vẫn khá chậm, ít nhà cao tầng và rất khác với các siêu đô thị châu Á. Chỉ cần rời trung tâm vài cây số là đã thấy rừng nhiệt đới, núi lửa và những ngôi làng ven biển rất yên bình. Sự thật thú vị thứ 7, và Samoa là cách sống của họ. Đây là gần như là một bộ quy tắc văn hóa lớn nhất của đất nước này. Nó đề cao gia đình lớn, sự tôn trọng tù trưởng, cộng đồng và tinh thần chia sẻ. Ở Samoa, gia đình không chỉ là cha mẹ và con cái mà còn có thể là cả dòng họ sống gắn bó với nhau. Người trẻ phải kính trọng người lớn tuổi, còn cộng đồng có trách nhiệm hỗ trợ lẫn nhau. Chính điều này khiến Samoa dù không giàu có nhưng vẫn giữ được cảm giác cộng đồng rất mạnh. Sự thật thú vị thứ 8, Samoa đẹp như thiên đường nhưng thiên tai thì cũng rất dữ dằn. Nằm giữa vùng nhiệt đới của Thái Bình Dương, Samoa có biển xanh, rừng nhiệt đới, núi lửa và những bãi biển đẹp như phim điện ảnh.
Nhưng vị trí này cũng khiến quốc đảo thường xuyên hứng chịu bão nhiệt đới, động đất và sóng thần. Thảm họa nổi tiếng nhất là trận sóng thần năm 2009 khiến 149 người thiệt mạng. Những ngôi làng ven biển bị cuốn trôi chỉ trong vài phút. Với một quốc gia dân số nhỏ như Samoa, đây là một cú sốc rất lớn và để lại dấu ấn sâu đậm trong ký ức của người dân. Sự thật thú vị thứ 9, Samoa là quốc gia Thái Bình Dương đầu tiên giành độc lập. Ngày 1 tháng 1 năm 1962, một ngày rất dễ nhớ, Samoa chính thức độc lập khỏi sự quản lý của New Zealand và trở thành quốc gia Thái Bình Dương đầu tiên giành độc lập trong thời hiện đại. Điều này có ý nghĩa rất lớn vì nhiều quốc đảo nhỏ ở Thái Bình Dương khi đó vẫn còn chịu ảnh hưởng của các cường quốc phương Tây. Samoa trở thành biểu tượng cho khả năng tự chủ của các quốc đảo nhỏ, dù dân số và diện tích thì đều rất hạn chế. Và sự thật thú vị cuối cùng, đàn ông Samoa mặc váy. Đây là một loại váy quấn truyền thống nhiều màu sắc, họ mặc nó khi đi biển, làm việc nhà, đi chợ, dự lễ hoặc tới nhà thờ. Với người Samoa, đây là trang phục rất nam tính và thực tế bởi vì khí hậu nhiệt đới nóng ẩm. Nhiều du khách phương Tây lần đầu nhìn thấy đàn ông mặc váy thường khá bất ngờ, nhưng ở Samoa, đây là một hình ảnh cực kỳ bình thường và mang đậm bản sắc văn hóa của họ. Mặc váy thế thôi, nhưng họ vẫn rất mạnh mẽ và mang trong mình hình ảnh của những người chiến binh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.